Nuôi cá trạch lấu trong bể xi măng, hướng dẫn chi tiết từ A đến Z cho bà con. Bà con nông dân thân mến, hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá một mô hình nuôi trồng thủy sản đầy tiềm năng, mang lại hiệu quả kinh tế cao, đó là nuôi cá trạch lấu trong bể xi măng. Với giá bán thương phẩm dao động từ 150.000 đến 250.000 đồng trên 1 kg, thậm chí có thời điểm lên tới 400.000 đồng trên 1 kg, cá trạch lấu đang trở thành con át chủ bài giúp nhiều hộ nông dân ở đồng bằng sông Cửu Long làm giàu. Trong bài viết này, tôi sẽ hướng dẫn bà con từng bước cụ thể, từ việc tìm hiểu về loài cá này, tập tính của chúng, đến quy trình kỹ thuật nuôi hiệu quả nhất, bí quyết thành công và một số mô hình kinh tế tiêu biểu. Hãy cùng bắt đầu bà con nhé! Giới thiệu về cá trạch lấu và tập tính của chúng. Cá trạch lấu là gì? Cá trạch lấu, tên khoa học là Mastasembylus favus hoặc Mastasembylus ametus, là một loài cá nước ngọt thuộc họ cá trạch, phân bố chủ yếu ở khu vực Đông Nam Á, đặc biệt là lưu vực sông Mekong như Việt Nam, Lào, Campuchia và Thái Lan. Ở Việt Nam, cá trạch lấu còn được gọi là trạch bông, trạch làn hay trạch chấu, rất phổ biến ở các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long. Đặc điểm hình dạng: cá có thân thon dài, đầu nhọn, da trơn bóng, màu sắc từ xanh đậm, đen xám đến nâu vàng, điểm xuyết những đốm vàng hình tròn hoặc bầu dục dọc thân. Vây lưng kéo dài từ đầu tới đuôi, giúp cá di chuyển linh hoạt trong môi trường nước. Kích thước: trong tự nhiên, sau 1 năm, cá đạt trọng lượng 150 đến 250 g, dài 18 đến 25 cm, sau 2 năm có thể nặng 450 đến 500 g, dài 35 đến 40 cm. Giá trị kinh tế: thịt cá trạch lấu thơm ngon, dai, giàu dinh dưỡng, được ưa chuộng trong các nhà hàng, quán ăn đặc sản và có tiềm năng xuất khẩu sang Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc. Giá bán thương phẩm cao, từ 150.000 đến 250.000 đồng trên 1 kg, cá lớn có thể đạt 350.000 đến 420.000 đồng trên 1 kg. Tập tính của cá trạch lấu. Hiểu rõ tập tính của cá trạch lấu là bước đầu tiên để nuôi thành công. Dưới đây là những đặc điểm nổi bật. Môi trường sống: cá trạch lấu là loài sống tầng đáy, thích trú ẩn trong các hang hốc, giá thể như ống nhựa, trà cây hoặc đám bèo. Chúng có thể sống trong môi trường nước ngọt lẫn nước lợ, độ mặn tối đa 2/1000, chịu được điều kiện khắc nghiệt, kể cả nước kém oxy. Thức ăn: cá trạch lấu ăn tạp, thay đổi theo giai đoạn phát triển. Cá nhỏ, dưới 5 cm, thích ăn sinh vật phù du như luân trùng, dâu ngành, chân trèo. Cá trung, dài 5 đến 8 cm, ăn giun đất, động vật phù du, ấu trùng côn trùng. Cá lớn, trên 9 cm, chuyển sang ăn thực vật, tảo, cỏ non, cá tạp, ốc, tôm và thức ăn công nghiệp. Tính cách: cá trạch lấu ít di chuyển, thích ẩn nấp nhưng có thể cạnh tranh thức ăn và không gian nếu nuôi mật độ quá dày. Khả năng sinh trưởng: cá có sức đề kháng tốt, ít bệnh, phát triển nhanh nếu được chăm sóc đúng cách. Một vụ nuôi kéo dài từ 8 đến 12 tháng có thể cho cá đạt trọng lượng 300 đến 500 g trên một con. 2. Mô hình nuôi cá trạch lấu trong bể xi măng hiệu quả nhất. Nuôi cá trạch lấu trong bể xi măng là một mô hình hiện đại, phù hợp với các hộ gia đình có diện tích đất hạn chế, dễ kiểm soát môi trường nuôi và mang lại năng suất cao. Dưới đây là các bước cụ thể để bà con bắt đầu. Bước 1. Chuẩn bị bể xi măng. Kích thước bể: tùy theo quy mô nuôi, bể có thể rộng từ 10 đến 50 m², cao 1 đến 1,2 m. Một bể 20 m² có thể nuôi 1.000 đến 2.000 con cá giống. Thiết kế bể: đáy bể hơi dốc về phía ống thoát nước để dễ vệ sinh. Lắp đặt hệ thống cấp nước, ống dẫn nước sạch và thoát nước, ống dưới đáy bể. Trang bị mái che để tránh nắng gắt và mưa lớn, giữ nhiệt độ nước ổn định 25 đến 30 độ C. Thả bèo tây hoặc ống nhựa, đường kính 60 mm, dài 60 đến 80 cm, làm nơi trú ẩn cho cá, mỗi ống chứa 3 đến 5 con. Xử lý bể trước khi nuôi: rửa sạch bể bằng nước, ngâm phèn chua hoặc muối 100 g trên 1 mét khối nước trong 1 tuần để khử mùi xi măng và vụn xi măng. Sát khuẩn bằng thuốc tím 1 g trên 1 mét khối nước hoặc BKC 1 lít trên 2.000 mét khối. Cấp nước sạch vào bể, sâu 1 đến 1,2 mét, kiểm tra pH 6,5 đến 8,5 và nhiệt độ 27 đến 32 độ C. Bước 2. Chọn cá giống. Tiêu chí chọn giống: cá khỏe mạnh, không dị tật, bơi lội linh hoạt, kích thước đồng đều, 12 đến 15 cm, nặng 2 đến 3 g trên một con. Nguồn gốc rõ ràng, mua từ các trại giống uy tín ở đồng bằng sông Cửu Long như Hậu Giang, An Giang, Cần Thơ. Giá cá giống: từ 8.000 đến 10.000 đồng một con, kích cỡ 8 đến 10 cm. Xử lý cá giống:
Ngâm cá trong dung dịch muối loãng 2 đến 3%, ngâm khoảng 2 đến 3 phút để sát trùng trước khi thả. Thả cá vào bể vào sáng sớm hoặc chiều mát để tránh sốc nhiệt. Bước 3. Thả cá và quản lý mật độ. Mật độ thả từ 50 đến 100 con trên 1 mét vuông, tương đương 1.000 đến 2.000 con cho bể 20 mét vuông. Nếu thả quá dày, cá sẽ cạnh tranh thức ăn, chậm lớn, dễ bị xê sát. Lưu ý khi thả: gây màu nước bằng phân xanh 3 đến 4 ngày, cho đến khi nước có màu xanh nõn chuối. Điều này giúp cá có thức ăn tự nhiên trong 4 đến 7 ngày đầu, không cần cho ăn ngay. Quan sát cá sau khi thả. Nếu cá bơi lội bình thường, không có dấu hiệu bất thường, thì môi trường đã phù hợp. Bước 4. Chăm sóc và cho ăn. Thức ăn. Giai đoạn đầu 1 đến 2 tháng. Cho ăn sinh vật phù du, giun đất, trùng chỉ hoặc thức ăn công nghiệp đạm 40%, xay nhuyễn. Giai đoạn sau 3 tháng trở lên, bổ sung cá tạp, ốc xay, nhộng ruồi lính đen, cám gạo, thức ăn viên công nghiệp, tôm boi, đạm 40%. Lượng thức ăn từ 5 đến 8% trọng lượng cơ thể cá trên một ngày, chia 3 đến 4 lần cho ăn, sáng 8 giờ, chiều 15 giờ, tối 18 giờ. Bổ sung dinh dưỡng. Trộn vitamin C vào thức ăn 2 lần trên 1 tháng để tăng sức đề kháng. Thêm men tiêu hóa để cá hấp thụ thức ăn tốt hơn. Quản lý môi trường. Thay nước 1 đến 2 lần trên 1 tuần, mỗi lần thay từ 30 đến 50% lượng nước. Kiểm tra các thông số. Độ pH từ 6,5 đến 8,5, nhiệt độ 27 đến 32 độ C, oxy hòa tan lớn hơn 5 mg trên lít. Dùng men vi sinh em 5 đến 7 ngày trên một lần để phân hủy chất thải, giữ nước sạch. Trang bị máy sục khí nano nếu nuôi mật độ cao, lớn hơn 100 con trên 1 mét vuông. Bước 5. Phòng bệnh và kiểm tra sức khỏe. Bệnh thường gặp: bệnh nấm, xuất hiện đốm trắng trên da do nước bẩn. Xử lý bằng cách thay nước, dùng thuốc tím 1 gam trên 1 mét khối. Bệnh đốm đỏ, lở loét, do ký sinh trùng, dùng thuốc kháng sinh theo hướng dẫn của thú y thủy sản. Bệnh đường ruột, do thức ăn ôi thiêu, cần đảm bảo thức ăn tươi, sạch. Phòng bệnh, vệ sinh bể thường xuyên, loại bỏ thức ăn thừa, phân cá. Bổ sung vitamin C và khoáng chất định kỳ. Quan sát cá hàng ngày, đặc biệt lúc cho ăn, để phát hiện sớm dấu hiệu bất thường. Bước 6. Thu hoạch. Thời gian thu hoạch: sau 8 đến 12 tháng, cá đạt trọng lượng 300 đến 500 gram trên một con, tùy điều kiện chăm sóc. Cách thu hoạch: dùng lưới mềm kéo nhẹ để tránh làm cá xê sát, mất nhất, giảm giá trị thương phẩm. Thu hoạch vào sáng sớm, khi thời tiết mát mẻ. Năng suất: với bể 20 mét vuông, mật độ 100 con trên 1 mét vuông, bà con có thể thu được 1,5 đến 2 tấn cá trên một vụ, tương đương doanh thu 225 đến 500 triệu đồng, giá bán 150.000 đến 250.000 đồng trên 1 kg. 3. Quy trình kỹ thuật chi tiết. Để nuôi cá trạch lấu trong bể xi măng đạt hiệu quả tối ưu, bà con cần tuân thủ quy trình kỹ thuật sau. 1. Thiết kế bể. Bể xi măng kích thước 20 mét vuông, sâu 1,2 mét, có ống cấp thoát nước. Chi phí xây bể khoảng 20 đến 30 triệu đồng trên một bể, tùy vật liệu và nhân công. Trang bị mái che, bèo, ống nhựa làm nơi trú ẩn. 2. Xử lý nước. Ngâm bể với phèn chua 1 tuần, sát khuẩn bằng thuốc tím. Cấp nước sạch, gây màu bằng phân xanh 3 đến 4 kg trên 100 mét vuông, chờ 3 đến 4 ngày đến khi nước màu xanh nõn chuối. 3. Chọn giống. Mua cá giống từ trại uy tín, kích cỡ 12 đến 15 cm, giá 8.000 đến 10.000 đồng trên một con. Ngâm muối loãng trước khi thả, mật độ 50 đến 100 con trên 1 mét vuông. 4. Cho ăn. Tháng 1 đến 2, thức ăn tự nhiên, phù du, giun, thức ăn công nghiệp, đạm 40%, 3 đến 4 lần trên một ngày. Tháng 3 đến 6, tăng thức ăn công nghiệp, bổ sung cá tạp, ốc xay, lượng 5 đến 8% trọng lượng cơ thể. Tháng 7 đến 12, duy trì chế độ ăn, thêm vitamin C 2 lần trên 1 tháng. 5. Quản lý nước. Thay nước 1 đến 2 lần trên 1 tuần, 30 đến 50% thể tích. Kiểm tra độ pH, nhiệt độ, oxy hàng tuần bằng máy đo hoặc giấy thử. Sục khí nano nếu nuôi mật độ cao. 6. Phòng bệnh. Dùng men vi sinh EM 1 lít trên 1.000 mét khối, 5 đến 7 ngày trên một lần. Quan sát cá, xử lý kịp thời nếu có dấu hiệu bệnh. 7. Thu hoạch. Sau 8 đến 12 tháng, thu hoạch bằng lưới mềm. Đóng cá vào thùng có sục oxy, vận chuyển đến điểm tiêu thụ. 4.
bí quyết thành công. Để nuôi cá trạch lấu trong bể xi măng đạt năng suất cao, bà con cần lưu ý một số bí quyết sau. 1. Chọn giống chất lượng. Cá giống khỏe, đồng đều, có giấy kiểm dịch từ trại giống uy tín sẽ giúp giảm tỷ lệ hao hụt và tăng tốc độ lớn. Ví dụ, anh Trần Thanh Hùng, Hậu Giang, chọn giống từ Campuchia, đạt tỷ lệ sống 90% sau 6 tháng. 2. Kiểm soát môi trường nước. Nước sạch, giàu oxy, màu xanh nõn chuối là điều kiện lý tưởng. Sử dụng men vi sinh và sục khí nano giúp cá lớn nhanh, ít bệnh. Anh Nguyễn Văn Giàu, Tây Ninh, áp dụng sục khí nano, giảm hao hụt từ 20% xuống dưới 5%. 3. Chế độ ăn hợp lý. Kết hợp thức ăn tự nhiên, cá tạp, ốc và thức ăn công nghiệp đạm 40% để tối ưu chi phí và tăng trọng nhanh. Anh Ngô Tấn Hùng, An Giang, chia thức ăn 3 lần trên một ngày, trộn vitamin C, giúp cá đạt 1,2 kg trên một con sau 12 tháng. 4. Quản lý mật độ. Không thả quá dày, lớn hơn 100 con trên 1 mét vuông để tránh cạnh tranh thức ăn và xê sát. Mô hình của anh Mến, Tây Ninh, thả 30 đến 40 con trên 1 mét vuông, đạt năng suất 7 tấn trên một vụ, lợi nhuận 900 triệu đồng. 5. Học hỏi kinh nghiệm. Tham quan các mô hình thành công, tham gia hội thảo, học hỏi qua Internet hoặc từ các chuyên gia thủy sản. Anh Hùng, Hậu Giang, học kỹ thuật sinh sản nhân tạo, tự sản xuất giống, giảm chi phí đầu vào. 6. Đầu tư bài bản. Dù chi phí ban đầu, xây bể, mua giống, cá cao, 50 đến 70 triệu đồng cho bể 20 mét vuông, nhưng lợi nhuận có thể đạt 100 đến 200 triệu đồng trên một vụ nếu chăm sóc tốt. Kiên trì theo dõi, ghi chép chi phí, doanh thu để điều chỉnh kỹ thuật phù hợp. 5. Một số mô hình hiệu quả kinh tế, năng suất cao. Dưới đây là một số mô hình nuôi cá trạch lấu tiêu biểu, mang lại thu nhập khủng cho bà con. 1. Mô hình của anh Ngô Tấn Hùng, An Giang. Quy mô, ao đất 1.000 m2, thả 100.000 con giống, giá 25 triệu đồng. Thời gian nuôi, 12 đến 16 tháng. Năng suất, thu 2 đến 3 tấn trên một vụ, cá nặng 1,2 kg trên một con, giá bán 200.000 đến 250.000 đồng trên 1 kg. Lợi nhuận, 100 triệu đồng trên một vụ sau khi trừ chi phí. Điểm nổi bật, kết hợp nuôi xen canh cá heo đuôi đỏ, thu thêm 300 kg trên một vụ, giá 300.000 đồng trên 1 kg. 2. Mô hình của anh Trần Thanh Hùng, Hậu Giang. Quy mô, 5 bể lót bạt, mỗi bể 225 m2, thả 20.000 con giống. Thời gian nuôi, 10 đến 12 tháng. Năng suất, 5 tấn trên một vụ, cá nặng 350 đến 500 g trên một con, giá 300.000 đến 350.000 đồng trên 1 kg. Lợi nhuận, 1,2 đến 1,5 tỷ đồng trên một năm sau khi trừ chi phí. Điểm nổi bật, tự sản xuất giống, áp dụng kỹ thuật sinh sản nhân tạo, giảm chi phí đầu vào. 3. Mô hình của anh Nguyễn Văn Giàu, Tây Ninh. Quy mô, 1 hecta ao nổi lót bạt, nuôi 5.000 con giống trên một bể. Thời gian nuôi, 8 đến 10 tháng. Năng suất, 7 tấn trên một vụ, giá bán 250.000 đồng trên 1 kg. Lợi nhuận, 900 triệu đồng trên một vụ. Điểm nổi bật, sử dụng công nghệ sục khí nano, thay nước kết hợp tưới cao su, tiết kiệm chi phí và bảo vệ môi trường. 4. Mô hình của anh Nguyễn Chí Tâm, Đồng Tháp. Quy mô, bể bạt dưới tán vườn xoài, diện tích 100 m2. Thời gian nuôi, 10 tháng. Năng suất, 1 tấn trên một vụ, giá 200.000 đồng trên 1 kg. Lợi nhuận, 400 đến 500 triệu đồng trên một năm. Điểm nổi bật, kết hợp nuôi cá đặc sản và chế biến sản phẩm, trạch lấu khô, chả cá, mở rộng thị trường tiêu thụ. Thưa bà con, nuôi cá trạch lấu trong bể xi măng không chỉ là một mô hình kinh tế hiệu quả mà còn là cơ hội để chúng ta làm giàu trên chính mảnh đất quê hương. Với giá trị thương phẩm cao, nhu cầu thị trường lớn và kỹ thuật nuôi không quá phức tạp, cá trạch lấu đang mở ra một hướng đi mới cho ngành thủy sản Việt Nam. Chỉ cần bà con nắm vững kỹ thuật, chăm chỉ học hỏi và đầu tư bài bản, tôi tin chắc rằng vụ mùa nào cũng sẽ bội thu, mang lại nguồn thu nhập ổn định và bền vững. Hãy bắt đầu từ những bước nhỏ, xây một bể xi măng nhỏ, thử nghiệm với 500 đến 1.000 con giống và dần mở rộng khi đã quen tay. Đừng quên ghi chép, theo dõi và liên hệ với các chuyên gia thủy sản để được hỗ trợ khi cần. Nếu bà con muốn tìm hiểu thêm hoặc chia sẻ kinh nghiệm, hãy để lại bình luận dưới video này, tôi sẽ cố gắng giải đáp chi tiết nhất. Chúc bà con thành công với mô hình nuôi cá trạch lấu, vụ nào cũng trúng lớn, túi tiền rủng rỉnh. Nếu thấy hay, bà con hãy cho bạn của nhà nông một like, một chia sẻ và đăng ký ủng hộ kênh nhé.
Cảm ơn bà con đã theo dõi, hẹn gặp lại trong video tiếp theo.